Ý thứ 6, hai tác giả Hoàng Độ và Giao Hảo nêu rằng không chỉ dừng lại ở đó, nhiều đơn vị truyền thông, các kênh truyền hình thuộc Đài Truyền hình Quốc gia thông qua bộ sách vốn đã được nhà xuất bản tôn giáo và nhà xuất bản lớn khác cấp phép, mặc nhiên công nhận các ấn phẩm này như một công trình tôn giáo, liên tục quảng bá và cổ xí, gây nhiễu loạn về thông tin. Hơn thế nữa, mới đây, một trong các tổ chức phi chính phủ về văn hóa, không biết dựa trên tiêu chí nào, cũng bất ngờ trao tặng chứng nhận không gian văn hóa tâm linh và kết nạp hội viên đối với chùa Thiền Tông Tân Diệu và ông Nguyễn Nhân. Kính thưa quý vị, thưa hai vị tác giả Hoàng Độ và Giao Hảo, hai tác giả đang thắc mắc không biết vì lý do gì mà Đài Truyền hình Việt Nam, VTV1, VTV2, VTV4, Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, HTV9, Đài Truyền hình Quốc hội, Đài Phát thanh Thành phố Hồ Chí Minh, VOH cùng đông đảo báo chí lại đưa tin về chùa Thiền Tông Tân Diệu. Theo tìm hiểu, chúng tôi biết được, thứ nhất, quý vị đi khắp trong nước và thế giới, xem coi có cái chùa nào mà có sự kỳ đặc từ phong cách bố trí, thờ tượng cho đến hàng ngàn câu kệ ngộ thiền từ người khắp năm châu được khắc trên bảng đá, cho tới số lượng 10.000 người tu theo pháp môn Thiền Tông không? Thứ hai, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới có cái chùa nào mà cổng lại ghi chuyên dạy giải thoát hay không? Thứ ba, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới coi có cái chùa nào mà trong chánh điện lại để câu tu cốt để thành Phật. Thứ tư, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới coi có cái chùa nào có ghi rõ nguồn gốc sự sống của mỗi con người và vạn vật. Thứ năm, quý vị thử tìm hộ giúp xem trong khắp các chùa trong nước và ngoài nước coi có cái chùa nào mà chỉ ra Phật tánh chân thật của mỗi người hay không. Đúng vậy. Đó là vì Như Lai chỉ vì một đại sự nhân duyên mà xuất hiện trên thế gian này. Chỉ vì một mục đích, một sự việc mà Phật mới xuất hiện trên thế gian này. Đại sự nhân duyên mà Như Lai xuất hiện trên thế gian này chính là để chỉ bày cho chúng sinh tỏ ngộ tri kiến Phật, Phật tánh. Chính vì nhân duyên này, Đức Phật mới đến thuyết pháp dạy cho chúng ta tỏ ngộ Phật tánh đó. Như Lai vì một đại sự nhân duyên xuất hiện ở trên thế gian này, đồng thời khai thị cho chúng sanh ngộ nhập tri kiến Phật. Pháp mà Ngài nói này đúng là Phật thừa viên mãn duy nhất. Thứ sáu, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới coi có cái chùa nào mà chỉ rõ cấu trúc tam giới, Phật giới cũng như càn khôn vũ trụ hay không. Thứ bảy, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới coi có cái chùa nào mà nói rõ cấu tạo của một vị Phật cũng như thế giới của chư Phật đang sống hay không. Thứ tám, quý vị thử tìm hộ giúp xem trong khắp các chùa trong nước và nước ngoài coi có cái chùa nào mà chỉ ra công thức giải thoát hay không. Thứ chín, quý vị thử tìm xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới có cái chùa nào mà cho hỏi tự do, không từ nan bất cứ câu hỏi nào về đạo Phật từ hữu hình cho đến vô hình hay không. Anh nhìn mới thấy tổng quát được. Còn nếu mà anh không hiểu Thiền Tông thì anh vẫn mù như người ta thôi. Bởi vì trước khi mà Thiền Tông chưa công bố ra thì có ai cãi không? 10 ông thầy nói ra thì mình cũng theo ý ổng thôi, không dám cãi. Là vì mình cũng đâu có biết. Mà khi chùa Thiền Tông Tân Diệu công bố quyển thứ 6 ra thì mới hiểu rằng
con người, vạn vật, trái đất, tam giới, Phật giới, mình mới hiểu nó. Chứ hồi xưa hỏi Phật giới ở đâu không ai biết. Rồi sao bây giờ hỏi nó Phật giới, hỏi tam giới ở đâu cũng không biết, chỉ nói tưởng tượng nói thôi. Nhưng bây giờ người ta nói rất rõ ràng, Phật giới nó ở ngoài cái sức hút tam giới đó, còn tam giới nó ở trong cái sức hút này nè mới là tam giới. Anh tu, anh muốn ra thì phải thoát ra ngoài cái tam giới này, chứ không phải lên trời mà anh giải thoát. Lên trời nó cũng quay theo cái vật lý mà sao giải thoát được, thấy không? Vì thế mà cái thiền tông ra đời nó mới chỉ rõ ra con người. Hồi xưa hỏi tánh người là sao không ai biết, rồi mỗi người tưởng kiểu chính mình là tu Phật mà hỏi cái tánh Phật là gì cũng không biết. Phải đợi khi Quyền Ký công bố ra thì ta mới chỉ tánh Phật nó vậy, tánh người nó vậy, thân người nó vậy, kim thân Phật là cái gì ta chỉ rõ vậy. Chứ nếu mà Quyền Ký không công bố thì thôi, ai nói gì thì mình cũng nghe, chứ mình đâu biết đâu cả. Thứ 10. Quý vị thử tìm hiểu giúp xem trong khắp các chùa trong nước và thế giới, coi có cái chùa nào mà từ chối nhận tiền cúng dường của đàn na tín thí như chùa Thiền Tông Tân Diệu hay không. Thứ 11. Quý vị thử tìm hiểu giúp xem trong khắp các chùa trong nước và nước ngoài, coi có cái chùa nào mà bị coi là tà đạo, ma vương, mà sẵn sàng mời tất cả những vị là tiến sĩ Phật học, những hòa thượng tu hành lâu năm đắc đạo, những vị nghiên cứu Phật học đến để đối chất về tinh hoa của đạo Phật hay không, mà phải chờ hoài cho đến 3 năm trời mà không có một vị nào dám đến đối chất, mà chỉ thấy một số thầy ngồi một chỗ rồi sai đệ tử quay video lên để nói lại mà thôi, vân vân. Kính thưa quý vị, thưa hai tác giả Hoàng Độ và Giao Hảo, trên đây chỉ là 11 trong số rất nhiều bằng chứng mà chúng tôi sơ lược qua để nói về sự kỳ đặc mà chùa Thiền Tông Tân Diệu có được so với các chùa khác. Đây cũng chính là những lý do mà các báo đài đến để đưa tin, làm phim tài liệu và phổ biến rộng khắp cho những người dân muốn tìm hiểu cái tinh hoa của Đạo Phật cũng như là của nhân loại. Hơn thế nữa, đây cũng chính là căn cứ mà Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam cũng như Hội Di sản Văn hóa Việt Nam công nhận chùa là không gian văn hóa tâm linh, đồng thời cũng là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại đó, thưa quý vị.